Tôi nhận được một tin nhắn lạ. 5 phút nữa hãy cưỡng hôn bạn trai cũ, nếu không anh ta sẽ nhảy lầu tự tử. Buộc phải sao? Tôi hẹn người yêu cũ gặp mặt. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Anh ấy JVJC tật ít ngay lập tức. Chị, tôi không quay lại đâu. Hôm nay khi tôi muốn hôn người yêu, đột nhiên nhận được một cái úy chắc, đừng hôn, nếu không người chớt chính là cô. Tin nhắn rắc gì vậy? Tôi không quan tâm, nhưng giây tiếp theo, có người nhảy lầu tự tử rơi vào người anh ấy. Hai người cùng lúc ngã xuống đất, nếu chảy bốn phía, mà tôi chỉ cách họ một bước. May mà không bị thương, tôi run rẩy. Trong nháy mắt, trên màn hình điện thoại chưa tắt. Lịch sử trò chuyện đó lúc này đột nhiên sáng lên. Tôi bị chặn miệng lại. Đám đông dần dần vây quanh. Tôi run rẩy lắng nghe những người xung quanh nói chuyện. Người phụ nữ nhảy lầu là người sống một mình trên tầng 23. Nghe nói là làm loại nghề đó. Thậm chí có người đói. Chớt hay lắm, suốt ngày ăn mặc như thiếu vải vậy, quyến rũ những người đàn ông trong tiểu khu của chúng ta. Trong đầu tôi trống rỗng, cứng ngắc cầm điện thoại chuẩn bị gọi cảnh sát. Nhưng mà người phụ nữ nhảy lầu kia bỗng nhiên động đậy. Cô ta nhìn tôi chằm chằm, mái tóc dài che mặt cô ta, vết mếu trên mặt. Qua khe hở tóc, ta bỗng nhiên thấy cô ta động khóe miệng, cười lên, mồ hôi lạnh cùng lúc cũng toát ra khắp người. Cảnh sát và xe cứu thương đến ngay. Chiều cao của tầng 23, hai người chết ngay tại chỗ. Tôi là nhân chứng đầu tiên bị đưa đến đồn cảnh sát để thẩm vấn. Nữ nhân là tự sát. Vì vậy, sau khi đưa ra lời thú tội, tôi đã được thả. Ở đồn cảnh sát, tôi vừa đứng yên, điện thoại trong túi lại rung lên. Tôi có linh cảm. Quả nhiên mở điện thoại ra, lại là úy chất đó. Ảnh đại diện toàn màu đen, tên là Yểm. Trong vòng 30 phút, dắt cô gái ở cổng công viên lao động. Bạn yêu, trò chơi bắt đầu ngay bây giờ. Thành thật mà nói tôi rất rén. Do dự nửa tiếng, tôi vẫn bắt taxi đến công viên lao động. Cửa công viên, quả nhiên đứng một cô bé 10 tuổi. Tôi theo cô bé vào công viên, nhưng lại nhầm lẫn. Cứu một phụ nữ ở dưới sông của công viên. Người phụ nữ thật kỳ lạ, sau khi được cứu lên bờ, cô ấy không có chút vui mừng nào khi được cứu. Mắt không có thần, mặc bộ quần áo ướt đẫm đó quay người rời đi. Sau đó, 20 phút sau, bé gái bị xe đâm chết. Người lái xe chính là người phụ nữ lạ được cứu. Lúc này điện thoại đột nhiên lại rung lên. Lại là úy chắc của Yểm. Chúc mừng bạn đã hoàn thành nhiệm vụ. Trò chơi phía sau càng thú vị hơn. Tôi run rẩy, chuyển mắt lên phía trên màn hình lúc này là 8 giờ 55 phút. Trong úy chắc trước, phút cuối cùng của nút thời gian trong vòng nửa giờ. Tôi không rớt cô bé, nhưng người phụ nữ tôi cứu được đã đâm chết cô bé đó. Hiệu ứng cánh bướm. Cuối cùng, cô bé vô tội đó vẫn chết dưới tay tôi. Tôi lại nhận được một nhiệm vụ mới. Trưa mai tìm được bạn trai cũ của bạn và cưỡng hôn anh ấy trong vòng 5 phút. Nếu không anh ấy sẽ nhảy lầu tự tử. Tôi nhìn chằm chằm điện thoại rất lâu. Bạn trai cũ từ Trí. Chúng tôi cũng đã chia tay được nửa năm rồi. Bảo tôi cưỡng hôn anh ấy, đối với anh ấy là một trò đùa biến thái. Tôi bị kích thích, điên cuồng nhấp vào tùy chọn xóa bạn bè. Nhưng điện thoại dường như bị hỏng, không có phản ứng. Tức giận, tôi ném điện thoại vào thùng rác, quay người đi. Nhưng khi về nhà, tôi vào thang máy một mình. Trong túi lại vang lên tiếng chuông quen thuộc, và nguồn gốc của âm thanh là túi của tôi. Tôi run rẩy đưa tay ra chạm vào, là điện thoại của tôi. Khoảnh khắc đó tôi kinh hoàng phát hiện, úy chất kỳ lạ này hẳn là không thể xóa bỏ được. Tôi không thể chịu đựng được vào ban đêm, gửi úy chất cho bạn trai cũ từ Trí. Trưa mai chúng ta gặp nhau đi. Đây là lần đầu tiên tôi gửi tin nhắn cho anh ấy kể từ khi chia tay. Đã khuya rồi, thật ra không có hy vọng anh ấy sẽ trả lời. Chưa đầy nửa phút, điện thoại kêu rồi. Chị ơi, tôi không quay lại đâu. Tôi nhìn chằm chằm vào tin nhắn và im lặng trong 2 giây, cố gắng kiềm chế sự thôi thúc mắng người trong tôi. Trưa mai gặp nhau ở chỗ cũ, tìm anh có việc. Đã yêu nhiều năm, tôi biết anh ấy sẽ đi. Quả nhiên anh ấy đồng ý rồi. Được rồi, đi ngủ sớm đi. Ngày hôm sau trong quán cà phê, Từ Trí đã đến rồi, ngồi chỗ cũ bên cửa sổ. Hít một hơi thật sâu, tôi chậm rãi đi qua. Vừa ngồi xuống thì điện thoại đổ chuông. Trò chơi bắt đầu. Thời gian 5 phút, tôi cau mày. Từ Trí đối diện ngồi nhìn tôi nửa tiếng, đột nhiên mở miệng, có chuyện gì vậy? Nói đi. Tôi cầm cà phê nóng trước mặt lên uống một ngụm, không nói chuyện, nhưng là vô thức nhìn thoáng qua thời gian 5 phút. Tôi sẽ hôn Từ Trí trong vòng 5 phút nữa. Mặc dù xấu hổ, nhưng nó đơn giản hơn nhiều so với nhiệm vụ giết người. Thế là tôi đứng dậy. Trong ánh mắt nghi hoặc của Từ Trí tôi đi tới trước mặt anh ấy.
hạ thấp người xuống. Nửa năm sau khi chia tay, tôi hôn anh ấy một lần nữa. Tôi thậm chí còn nghe thấy nhau ngày càng dữ dội hơn, nhịp tim đang tăng lên. Lúc này điện thoại tôi để trên bàn đồ chuông rung lên. Tôi quay lại ngay lập tức, đẩy mạnh Từ Chí ra. Trong ánh mắt thất thần của anh ấy, tôi nhanh chóng chạm vào điện thoại. Mở ra, chúc mừng bạn, nhiệm vụ hoàn thành. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng mà điện thoại di động Từ Chí để trên bàn bỗng nhiên vang lên một tiếng. Anh ấy liếc nhìn, nhếch mày, cái quỷ gì vậy? Tôi nhìn chằm chằm vào anh ấy, tim đập mạnh. Một suy đoán hiện lên trong đầu tôi. Tôi giật lấy điện thoại. Chắc chắn rồi, giao diện trò chuyện WeChat của anh ấy cũng có thêm một người bạn tên là Yểm. Còn đối phương cũng gửi một tin nhắn hoan nghênh bạn tham gia trò chơi trong vòng 3 giờ. Rất người vô gia cư ở cổng khu phố của bạn. Khi tôi ngây ra, Từ Chí đã lấy điện thoại về rồi. Anh ấy cười với tôi, chắc là ai giả mạo không cần quan tâm. Nói xong hắn cầm điện thoại lên thao tác một chút. Thấp giọng nói, đạch mẹ. Sao không xóa được? Tôi hồn thần lại, nắm chặt tay anh ấy, kiên nhẫn kể lại tất cả những trải nghiệm ngày hôm qua. Sau khi nói xong, Từ Chí không nói một lời. Nửa tiếng, hắn là hacker cho nên vẫn là đối tượng mơ hồ. Em đã sẵn sàng để cưỡng hôn anh, đó không phải trọng điểm. Cuối cùng Từ Chí vẫn tin những WeChat quỷ dị này. Vì lo lắng, chúng tôi đến cổng khu phố của anh ấy trong 3 giờ. Từ Chí không ra tay với người vô gia cư tội nghiệp đó. Vì vậy, 3 giờ sau, anh ấy nhận được tin nhắn trừng phạt, nhiệm vụ thất bại. Trừng phạt người chơi liên quan tới vòng này là rất một người tùy ý. Một người vô gia cư đang ăn sau khi nhận được tin nhắn đột nhiên bị sặc bánh mì đến chớp. Vào khoảnh khắc này, chúng tôi mới hoảng sợ nhớ đến nội dung trừng phạt. Hắn ta đang nói về những người liên quan. Tất nhiên, người vô gia cư cũng là một trong số đó. Im lặng một chút, điện thoại của tôi và Từ Chí gần như đồng thời đổ chuông. 6 người tham gia, tối nay đến một ngôi trường ma nổi tiếng ở thành phố này. Tìm kẻ rớt người đang trốn trong đó. Và rớt hắn. Tôi biết ngôi trường này. Nghe nói là một trường đại học hạng 3. Nhiều năm trước bỗng nhiên liên tiếp xảy ra án mạng. Cứ nửa tháng lại có một học sinh tự tử. Sau đó lại xảy ra mấy vụ chốt tập thể. Sau đó trường đóng cửa. Nơi này dần dần trở thành một ngôi trường hoang vắng. Thời gian cấp bách, Hứa Chí và tôi đã chuẩn bị một số thứ như bánh quy nén, uống nước và mấy con reo tự vệ. Đi taxi. Trên đường tài xế nói chuyện không ngớt. Anh ấy nghĩ chúng tôi là những cặp đôi đi thám hiểm. Tôi và Từ Chí không phản bác gì, chỉ nhìn nhau thôi, cười cho qua vậy. Nếu không phải bị ép buộc, ai muốn đến cái chỗ chết tiệt đó chứ? Dù sao loại chuyện linh dị này cho dù có báo cảnh sát cũng không tin. Sau khi xuống xe, tôi và Từ Chí đứng trước cổng trường. Hít một hơi thật sâu, vai kề vai đi vào cổng trường. Bên trong trống rỗng. Chúng tôi nhanh chóng đi vào tòa nhà đầu tiên. Trước lầu còn lưu lại vết nếu không biết từ bao nhiêu năm trước. Nhìn một cái là sợ chết khiếp. Đột nhiên, tôi nhìn thấy cửa sổ phòng học đầu tiên bên trái có bóng người. Có người tới, thấp giọng nói. Và Từ Chí nhanh chóng đi qua. Cửa đã đóng lại. Tôi đẩy một chút, không đẩy được. Từ Chí đứng bên cạnh lấy cái móc từ trong túi ra, nắm trong tay, sau đó đập vỡ cửa phòng. Nhưng bên trong không có ai. Trong góc có một cái tủ lớn. Tủ cách mặt tường còn một khoảng cách. Phía sau hoàn toàn có thể giấu người được. Tôi và Từ Chí liếc mắt nhìn nhau, chậm rãi đi qua. Vừa đi được 2 bước, một tiếng động phía sau, cửa bỗng nhiên đóng lại. Địch Từ Chí thấp giọng mắng. Quay người lại để mở, nhưng đã muộn rồi. Cửa bị khóa ở bên ngoài. Vòng cửa sổ ở tầng 1 có thanh chống trộm. Từ Chí liền bắt đầu đập cửa. Mặc dù lớp học này đã bị bỏ hoang nhiều năm, chất lượng của cửa không tệ. Khung cửa bị Từ Chí đạp rung cả lên. Cửa vẫn chưa mở. Đột nhiên có tiếng bước chân trong hành lang. Chúng tôi lập tức cảnh giác. Tiếng bước chân mãi mãi, cuối cùng dừng lại ngoài cửa. Tiếp theo là sự im lặng chết chóc. Dây thần kinh tôi như thể bị kéo căng. Thậm chí có chút nghi ngờ tiếng bước chân vừa rồi có phải là ảo giác của tôi không. Đột nhiên trên cửa kính, ngoài cửa sổ hiện ra một khuôn mặt. Tôi sợ quá. Đó là một khuôn mặt tròn trịa mập mạp nhìn khá phúc hậu. Ngay sau đó ngoài cửa truyền đến một âm thanh. Hai người trong phòng là địch hay bạn? Tôi sửng sốt một chút, sau đó phản ứng lại. Người này cũng có thể là người tham gia trò chơi. Tôi vội vàng nói, là bạn. Thật đấy chứ? Bên ngoài im lặng vài giây, lập tức vang lên tiếng mở khóa. Tin thấy bạn đồng hành ở nơi chết chóc này. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Từ Chí vẫn rất cẩn thận. Hắn cầm con reo găm, cẩn thận nhìn cửa. Cửa mở rồi, anh chàng béo mập đó đi vào. Mắt nhìn vào hai chúng tôi.
Sao hai người lại bị nhốt? Nói xong anh ta rời khỏi lớp học. Hãy nói, ra đây đi. Đều là người của mình. Từ Chí dẫn tôi ra ngoài. Và đó là khi chúng tôi nhìn thấy có một người đàn ông và một người phụ nữ ở cuối hành lang. Trông người con trai có vẻ rất cẩn thận, mặt hơi trắng, và cô gái là một người quen cũ. Bạch Mộng Mộng là bạn thân hồi nhỏ của Từ Chí. Khi tôi và Hứa Chi yêu nhau, cô ấy không ít lần cản trở chúng tôi yêu nhau. Mặc dù không có ấn tượng tốt về cô ấy, nhưng ở một nơi như thế này lại có thể gặp những người bạn biết, có thể an ủi tôi bao nhiêu. Mọi người hiểu rõ tình hình một chút. Anh Mập vừa mới vào trường. Bạch Mộng Mộng và người đàn ông trung thực kia cũng vừa gặp nhau. Vừa rồi Bạch Mộng Mộng gặp rắn là anh ấy cứu cô ấy. Sau một cuộc trò chuyện đơn giản, chúng tôi nhất trí quyết định rời đi trước. Tiếng cửa vừa rồi quá lớn, rất dễ bị tên điên rớt người trốn trong bóng tối phát hiện. Khi leo cầu thang, anh Mập dẫn đầu, tôi ở phía sau. Từ Chí bảo vệ tôi ở phía sau là Bạch Mộng Mộng và người đàn ông trung thực kia. Người đàn ông trung thực có chút lịch sự. Mặc dù bạn có thể thấy anh ấy sợ hãi, nhưng vẫn để Bạch Mộng Mộng đi trước mặt anh ấy. Chúng tôi lần lượt đi qua tầng 2 và tầng 3, nhưng không thấy ai cả. Đang chuẩn bị rời đi, trong cầu thang bỗng nhiên có tiếng bước chân. Vừa đó đã có bóng người liền xuất hiện ở đầu kia của hành lang. Tôi vô thức nín thở. Có phải tên sát nhân đó không? Khoảnh khắc bóng người xuất hiện, chúng tôi cầm đèn pin chiếu vào, phát hiện đối phương là một chú trung niên hơn 40 tuổi. Hơn nữa quần áo đối phương mặc giống như quần áo bảo vệ. Đi gần tới, chú đó đột nhiên nói một câu làm cho chúng tôi lạnh cả sống lưng. Còn ở bên ngoài làm gì? Chuông lên lớp đã vang lên rồi, mau vào lớp đi. Ngôi trường này đã bị bỏ hoang hơn 10 năm rồi, còn học lớp nào nữa? Tôi nhìn người đàn ông trong ánh sáng của đèn pin. Chú đó mặc đồng phục bảo vệ. Hơn nữa, trên ngực chú đó còn đeo một bảng tên công việc. Mơ hồ có thể nhìn thấy tên trường, Học viện Kê An. Cho nên chú đó thực sự là nhân viên bảo vệ ở đây. Chúng tôi nhìn nhau. Tiểu Mập mở miệng trước. Ở đây đã không còn hoạt động nữa rồi. Chúng tôi còn học lớp gì nữa? Cái gì mà ngừng hoạt động? Không thấy các bạn học khác đang ngồi trong đó sao? Nói xong chú đó chỉ vào bên trong lớp học. Nhưng bên trong rõ ràng là một mảnh hoang vu. Đâu có bạn học nào. Mau vào trong lớp đi. Nếu không tôi sẽ nói với chủ nhiệm lớp của các bạn. Tiểu Mập sắc mặt khó coi lắm rồi, đang muốn nói chuyện. Người đàn ông trung thực chưa bao giờ nói nhiều. Kéo rồi, Tiểu Mập lại, giọng nói rất nhẹ nhàng nói, đây chắc là một kẻ tâm thần. Đừng chọc giận chú ta, lừa chú ta đi rồi chúng ta trốn đi. Tiểu Mập do dự một chút, cười với người bảo vệ. Chúng ta sẽ quay lại lớp. Chú đừng nói với giáo viên chủ nhiệm của tôi. Nói xong tên béo nháy mắt với chúng tôi, đưa chúng tôi vào lớp học. Bảo vệ gật đầu. Thấy chú ta chuẩn bị rời đi, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng giây tiếp theo, thân ảnh chú ta bỗng nhiên cứng đờ, mắt nhìn thẳng vào góc phòng học. Vẻ mặt này lập tức làm tôi căng thẳng. Tôi nhìn theo ánh mắt chú ta. Trong góc trống rỗng, không gì cả. Bảo an nhìn chằm chằm vào đó với đôi mắt trống rỗng, sắc mặt khó coi. Mọi người xem đều có chút lo lắng. Đột nhiên trên đài phát thanh phía trước lớp học lại nhớ tới một giọng nói quen thuộc đến tận xương tủy. Trung tan học. Âm thanh này không đáng sợ. Nhớ lại lớp học ma ám lúc nửa đêm. Nó thật kỳ lạ. Nhìn chằm chằm vào bảo an đứng trước cửa. Sau khi nghe thấy tiếng chuông đột nhiên có phản ứng. Chú ta nhìn chúng tôi. Hắn đến rồi. Bảo an tự nhiên mở miệng nói. Đột nhiên nói một câu không đầu không cuối. Tiểu Mập run rẩy hơi kêu lên. Đại gia, đừng làm tôi sợ. Cái quái gì thế? Bảo an liếc mắt nhìn anh ấy, có vẻ tỉnh táo hơn, nhưng lại rút ra một con reo găm, vung trong không khí, chạy đi. Ngôi trường này bị ma ám, nhưng chú ta cầm reo găm về phía cửa. Ai dám ra ngoài chứ? Mấy người chúng tôi đứng ở phòng học cẩn thận nhìn chằm chằm chú ta. Tiểu Mập thấp giọng mắng. Đây không phải là bệnh thần kinh sao? Đưa chúng tôi vào lớp để học, lại cầm reo đuổi chúng tôi đi. Chú ta cho rằng mình là người chăn cứu à? Khi tôi như muốn sụp đổ, bảo an đột nhiên cười với chúng tôi. Tôi đã thấy nụ cười đó một lần rồi. Trên người phụ nữ nhảy lầu, trên mặt cô bé bị xe đâm. Khoảnh khắc tiếp theo, bảo vệ đại thúc nhàn nhã nói các người đều phải chốt. Nhẹ nhàng nói ra một câu như vậy. Rồi bỗng nhiên chú ta quay người chạy mất. Không hay rồi Từ Chí phản ứng kịp thời. Anh ấy hét lên, mạnh mẽ chạy về phía cửa. Nhưng đã muộn rồi. Chú bảo vệ đó đã nhanh chóng ra khỏi cửa và khóa cửa lại. Từ Chí đập mạnh cửa, hơi nản lòng. Chất lượng của cánh cửa này chúng tôi đã đập thử ở dưới tầng 1 rồi. Tiểu Mập cũng phản ứng lại, chửi một tiếng, mẹ giờ phải làm sao? Từ Chí đi đến cửa sổ, nhìn xuống dưới lầu. Tầng 2 không cao. Tôi sẽ nhảy xuống rồi lên mở cửa cho mọi người. Không được, tôi vô thức từ chối. Chúng ta nhiều người, hay là đập cửa đi.
Nhảy không cẩn thận xuống tầng 2 cũng gãy xương đó. Không sao, anh có cách. Bên này động tĩnh ồn ào quá lớn, kẻ rớt người có thể sẽ đến. Tôi cắn răng, không nói chuyện. Tay của Từ Chí vừa mới đặt lên khung cửa sổ, phía sau bỗng nhiên phát ra một âm thanh, để tôi cho là Bạch Mộng Mộng. Từ Chí nhíu mày, đừng làm loạn nữa. Em không có làm loạn. Bạch Mộng Mộng đi qua. Em nhẹ cân. Anh kéo em bằng cặp sách, như thế khoảng cách cự ly sẽ gần hơn. Nói rồi, cô ấy không kiên nhẫn thúc giục, không có thời gian để quyết định đâu. Nhanh lên đi. Từ Chí không nói gì. Chú ý an toàn. Anh ấy thấp giọng nói một câu. Cũng may là tầng 2 bên dưới cửa sổ cao bằng nửa người, có một đường eo tường gồ lên. Bạch Mộng Mộng tay nắm quai cặp từ từ xuống dưới, chân để ở đó. Khoảng cách mặt đất cũng không đặc biệt cao. Vài giây sau, Bạch Mộng Mộng nhảy xuống. Bạch Mộng Mộng nhìn lên đây, đang muốn nói chuyện, nhưng ánh mắt lại lơ đãng chuyển đến phía trên cửa sổ của chúng tôi, muôn mặt sợ hãi. Trong đêm khuya im lặng, tiếng hét mà cô ấy hét lên rất chói tai. Và theo tiếng hét của cô ấy rơi xuống là một bóng người. Chúng tôi đứng bên cửa sổ, trong một khoảnh khắc, tình cờ nhìn thấy người bị rơi. Với tốc độ nhanh xuống, nhưng vẫn đủ để tôi nhìn rõ mặt hắn. Ánh mắt trống rỗng, và cái miệng kéo đến độ cong không thể tưởng tượng được. Nụ cười kỳ lạ, là ông chú bảo vệ đó. Một âm thanh bóp nghẹt, ông chú đã rơi xuống đất. Máu tươi bắn tung tóe khắp người Bạch Mộng Mộng, mọi người đều im lặng. Cách khá xa, cô ấy ngẩng đầu lên, bỗng nhiên cười với chúng tôi. Chúng ta không thể trốn thoát được đâu, đúng không, Bạch Mộng Mộng? Từ Chí gọi cô ấy một tiếng, đang muốn nói chuyện, cô ấy lại đột nhiên quay người chạy đi, hơn nữa hướng chạy trốn là nơi sâu thẳm của ngôi trường ma quái này. Cô ấy điên rồi. Tôi chỉ cảm thấy lạnh sống lưng. Bạch Mộng Mộng chạy trốn, có vẻ không phải là do đơn giản vậy. Một giây trước khi cô ấy quay lại, tôi đã vô tình bắt được một biểu cảm ma mị đó của cô ấy. Lúc cô ấy nhìn về phía chúng tôi, ánh mắt dẫn lộ rõ nỗi sợ trong lòng, như đang chạy trốn cái gì đó. Nhưng cô ấy rốt cuộc là sợ cái gì?